Đây là loài cá siêu màu xanh, nó vẫn còn đang thở nha. Nó vừa ăn phải mồi. Đó, đây. Không, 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 lúc ta câu dính mà nó bị sảy á, bị đứt cứa. Xong rồi nó mệt nó vô đây. Cá này cá mỏ. Cá mỏ nhọn nha. Vẫn còn tươi rõ nha. Đây mắt của nó này rất đẹp nha. Nó rất dễ thương. Ăn được cá này cá